the truth, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Kinh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie万劫难遭遇，我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Sư Phụ Sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. It's been a while. Seems like a long time. Spoken this particular sutra. Lâu quá mà không nói Kinh Địa Tạng. Coming to an end of it, hopefully within a few weeks or a few months, a few years, depending on how many questions you ask. Lâu quá không giảng kinh này. What? It's not refreshing. Turn on a slideshow. How about now? It's better now? Okay, there you go. Thank you. Now it's gone again? Okay. Couple of things. Có một vài chuyện phải bàn. What is it? A week ago or 2 weeks ago, you sent me email, right? Requesting me to teach you how to save your friend, Jay Landesman. 10 days ago. You want me to teach you to do something that can guarantee that he will not fall in the three lower realms, three evil paths, right? Is that the way it is? That's how I remembered it, right? That for sure is gonna fall. That's the gist of it. Yeah. Ông này cách đây 10 ngày ông có người bạn gì của ông chứ mới qua đời, thầy mới email tôi yêu cầu tôi dạy ông cái pháp gì, cách gì để làm cái gì để mà giúp bạn ông không có đọa ác đạo. That's very good, very commendable of you.
to wish your friend not to follow the three evil paths. Tôi khen ông nó có cái tâm từ bi, đã muốn người bạn không bị đọa tam ác thú. And what was my answer? What was my most compassionate answer? Tôi trả lời sao? Tôi trả lời rất là từ bi. Tôi nói là tôi không biết. I think I still remember my answer. I don't know. It's rather complicated and it's beyond your realm. Trả lời sao? Tôi nói là tôi không biết. Nó hơi rất phức tạp một tí, mà cái này nó ngoài cái khả năng của ông á. And what was your reply to me immediately? Within a few minutes? Seems like this guy has nothing to do with check his email. What was your reply? No, don't mince words now. That's not helpful. No, it was indignant. He said, "That's not helpful." What about your compassion? That's my editorial comment. Cái ông này ông lập tức ông trả lời tôi ngay tức. Như vậy đâu có giúp gì đâu. Tôi nói cái khác là cái lòng từ bi thầy ở đâu vậy? And what happened? I said I did what I could for him, even though he wasn't. Oh well, anyway, so I ignore you for the rest because you offended me. Tôi làm lơ luôn. Tôi không thèm đói hỏi. Let me explain to you. Okay. Recently, the mother of someone who comes to the temple for the last several years to help out with the computers, whether it's day or night, whatever time of the day or whatever time of the night, had a problem, they call it, this person comes. Okay? And his mother passed away. And Heng Liang, and that old bhikshuni right there, whose level is higher than yours, both of them went to the funeral home and recited for 8 hours straight. And after 8 hours of reciting to help that person, when they came to me, they requested for my help, I saw that person falling into a hungry ghost realm. So you could be trying for the next aeon, and you're going to do much of a difference. I'm being facetious, of course. But the point here is that there's some things that are beyond your realm. It's beyond your capabilities. So for asking a stupid question, I gave you a stupid answer. Okay? I cannot guarantee anything, even when I do. How can I guarantee you that you can do it? So it's a rather stupid email. Okay? Is that direct enough? I've never shied away from insulting others. Okay? You should stop asking stupid things. Then you get the good answers. Okay? So anyway, I understand your compassion. I understand your caring for that guy. But sometimes you have to ask the right questions before I can give you the right answers. Make sense? So are you saying that it's useless for me to do the rest of No, it's not useless. But it's no guarantee. That's what I'm trying to tell you. It's different things. How can you ask for a guarantee? I can't guarantee you anything. Well, I can, but I don't. Why should I? What's in it for me to guarantee you anything? Explain that to me. It's bad enough. It's bad enough. I give you a hand. I help you out. And you guys don't even know what I have to go through to help you out. Why should I guarantee you on top? Give you any kind of guarantee on top of it? I'd be totally stupid, wouldn't I? Okay. Anyway, ông lẩm cẩm già lẩm cẩm, ông bắt tôi phải hứa với ông đó là dạy ông làm cái gì để mà giúp bạn ông khỏi bị đọa. Tôi nói tôi làm, tôi chưa dám hứa quý vị, huống gì mà tôi hứa cho quý vị làm được. Tôi có dạy như vậy.
Anyway, any questions about that? Có ai thắc mắc gì không? All right. There's a Dharma. It's funny that what happened is Randy here or he just dropped in and out? Yeah. Because I wanted to talk about this at lunchtime, but I decided to wait because I saw that 3 of my boys were in the lunchroom. Therefore, I had to wait. And then now my 4th boy is here. My 5th boy is here as well. Rồi lúc đợi như vậy có 2 người đàn ông khác tới nữa. So there's a question this morning. There's a very important question, and I wanted to address it because Heng Liang rushed me, so I couldn't give you a full answer. Now I thought more about it. I would give a different answer. This is the nature of the question this morning. We went to San Jose last weekend, and Janice was accosted by 2 young and handsome boys, as she put it, and they confused her, the heck out of her, and asked her, I don't believe what this monk is saying. What do you think? They're with Jin Kung Dharma Master Jin Kung, the very famous Pure Land monk. Thì cái chuyện sáng nay là có cái cô học trò tôi đó đi theo San Jose thì có 2 cái cậu trẻ tới nói chuyện với cô, thắc mắc là hỏi cô là cái ông thầy này ông giảng kỳ quá, ông không tin, họ không tin những cái gì tôi nói. Thì mới hỏi cô nghĩ sao? Okay. Thì cái tôi mới giảng hồi sáng tôi giảng đó, là cái cô này cái tâm cô tốt, thành ra cô người ta tới ta hỏi cái ta mới hỏi ý của cô. So I explained to everyone this morning that Janice exudes this goodness, this kindness, that's not harming, that kind of attitude. This inspires people to confide in her and trust her. Okay, and that's why they came because they trusted her judgment, because they trusted her goodness, and they wanted her opinion on that. On the fact that they could not believe what I said, what I explained in San Jose. And Janice didn't know what to say. What did you tell them exactly? Nothing? It takes time? Thành cô trả lời nói là cô né, cô không trả lời thẳng, tại vì cái cô này cô binh thầy cô lắm. Cô không trả lời thẳng, xong cô nói là phải cần thì giờ mới hiểu được, mới tin được. And I explained to you, I want you to understand this Dharma. Where's Randy? This is what he needs to hear. He's painting, he's working. Okay, let him work. He can listen to the lecture later. He will listen to the lecture later. Yeah, let him work. See, I told you, the people who listen to lecture and some people have to work. Okay? No, leave him alone. It's okay. It's okay. The paint dries. He can't stop now. So it's understandable. It's all right. He'll listen to the lecture tape later. How I teach is what I do. I don't have to explain to you. But you are different. Tôi dạy tôi làm gì là chuyện của tôi. Tôi không thể nào giảng cho quý vị được. Nhưng điều cái chuyện quý vị, cái nhiệm vụ quý vị là khác. Your job is different from mine, no. If I choose to push people away, I choose to offend people, that's what I do. Okay? But your job is not like that. Cái chuyện mà tôi bốc đồng hay là tôi cọc hay là tôi đuổi người này hay là làm khó người làm dễ người khác là chuyện của tôi làm, không phải chuyện quý vị. Còn cái việc nhiệm vụ quý vị là khác. Okay? Nhiệm vụ quý vị là phải như cái cô kia kìa. Your job when you accompany me or when you meet with other people is along the line of Janice, what we're explaining about. Your job is to practice kindness and compassion. Cái việc quý vị làm á, cái nhiệm vụ quý vị á là tu cái pháp từ bi.
Okay? So, in those cases, okay, trường hợp mà ta hỏi như vậy, okay, what you should show more compassion and kindness instead of trying to prove anything. Thành khi người ta hỏi như vậy á, quý vị đừng có lo đúng mà là lo sai. Okay, you don't have to worry about me losing face. Đừng có lo tôi sợ mất mặt tôi, hoặc là mất Phật tử. Okay? Mà quý vị chỉ lo về cái tâm từ bi của quý vị. You only have to concentrate in your kindness and compassion. This is what you do. It's a test your kindness and compassion. Đó là một cái thử thách của cái lòng từ bi của quý vị. Okay? So, you practice kindness and compassion is it has to come from your heart. Thành cái trả lời quý vị nó phải từ cái tâm quý vị nó nói ra. Okay? Người ta đang đắn đo, người ta đang hoang mang. See, these people are confused. These people are skeptical. They're suffering. Have a little bit of kindness, have a little bit of compassion. Và thấy cái khổ của họ, thấy cái nghi vấn của họ, để thông cảm cho họ, để có cái lòng từ bi đó. Okay? Any question? Ai thắc mắc về chuyện này không? Là sao? Thôi, 49 ngày, trật rồi, 49 ngày, bọn sanh trễ rồi. Qua cái lần rồi, nó là 49 ngày với bản xin, bài bị bản sanh là trễ rồi, làm không kịp đâu. Trong thời gian mình có cái pháp 49 ngày vào một thành không có, mình mới có, vào một thành không có đâu. Bản sanh này mình có giống vào một thành, mình tương tự như vậy chứ không phải giống. Trong có 49 ngày. Anyway, không phải cái chuyện đó, cái chuyện cái người khác, hai cậu trẻ nói chuyện người ta nói chuyện khác nữa. Tôi muốn nói cái chuyện họ lái xe xuống này, họ lái cái vợ chồng lái xe mới gặp tôi xin tôi nhận rồi đó, tôi nhận giúp cho họ 49 ngày rồi đó. Cái gia đình đó nha, xuống họ lái xe mới lái xuống xe mới gặp nó. Anyway. Thì cái cô Diệu Nga, cô khuyên phải nói chuyện điện thoại được, phải lái xe xuống vậy. Cái họ có một cái gì mà thành tâm mình mới giúp được, chứ còn mình khơi mà tội gì mình giúp. Okay. Tôi khó tính lắm tôi nói thiệt quý vị, tôi rất là khó tính tôi không dễ đâu. Thì tới vào một thanh kiếm đi, sao nữa.
tới đi, tới vào hoàn thành đâu có sao đâu, cũng tốt, sao hết. Không có, vào hoàn thành không có 49 ngày, không có, họ không cái pháp đó đâu. Hai pháp nó khác nhau. Thì bởi vì phải hỏi người rõ, tại vì bên bạn Mười Thành họ làm họ cái 49 ngày họ không có, mình mới có thôi. Yeah. Chỉ trong 49 ngày sau khi chết thôi. Không đọa cũng làm được. Cái vấn đề là 49 ngày là mình cho người ta vãng sanh thôi. Mình mới làm được thôi, họ làm mới được. Thành ra cần ngày mình cần khó, tại vì tôi ngày mai tôi giảng cái phần này, tại ngày mai gia đình mà cái bà mới chết rồi tới rồi tôi mới giảng thêm cái ý nghĩa của cái chuyện đó. Tại sao mình làm có những chuyện mình phải làm cho nó đúng pháp rồi mà làm mới được, chứ đâu có quờ quàng được. Mình có cái trách nhiệm chứ. Khi mà cái pháp nó ban cho mình phải có cái trách nhiệm phải làm theo đúng cái pháp, chứ đâu có làm bậy làm bạ được. Thì bởi vậy mai tôi giảng cho biết, tôi không có dễ dàng đâu, không có dễ dàng gặp được cái pháp mình đâu, cực kỳ khó. Hỏi tôi không giảng nữa chứ đừng đi hỏi. Okay, anyway, nói chuyện nhà chồng. I don't want to talk about this. We're getting sidetracked. But what I'm getting back, I want to get back is the kindness and compassion. Tôi nói về cái pháp là cái pháp từ, cái pháp bi. See, they confused about that. You have to realize that Jin Kung never taught them about the Pure Land Dharma. They clearly don't understand anything about Pure Land Dharma. They only recite the Buddha's name. That's all they do. Cái nhóm bên kia, nhóm tịnh không á, là họ chỉ niệm Phật thôi, họ không biết gì cái pháp tịnh độ hết á. They have no clue what we're talking about. Là từ đó bên kia họ không biết gì về cái 49 ngày, không biết gì về cái bài vị vãng sanh, không biết gì về cái công phu niệm Phật nữa. Trình độ họ sơ sài quá này. Cái nhóm thấy một vài người mà tịnh không, cái nhóm tịnh không mà nó tới, nó qua, nó tò mò, nó coi mình, cái nhìn tụi nó công phu nó thấp quá này. Quá thấp đi. Thành ra mình thấy đó, mình thấy tội, thấy tụi nó tội, thành ra mình phải có phát cái lòng từ bi một cái, nói sơ cho nó biết. Okay. So I see Jin Kung's. I don't mind mentioning his name because I'm not impressed. His dharma he's not training his people right. He's people. I saw his the kung fu. I've been to Jin Kung's dharma assemblies. I saw the people there. I don't see them have any kung fu whatsoever. They have no training dharma. Just like Thomas's Zen temple. I've been to so many Zen temples. They have no training dharma whatsoever. So low level. I'm sorry. Okay? I'm very blunt. As you know by now. Either I'll piss you off, you leave, or you're stupid enough to hang around to get offended, to get insulted. It's your choice. But Jin Kung's dharma is way too low. It's for people who they recite Buddha's name for the next 50 years. They ain't gonna make any difference. Period. So they talk nonsense. They teach nonsense. Anyway, I don't mind telling you that because I'm gonna intersect with them anyway. And this is San Jose is one of the strips where people come and take a look at our dharma, and they have no clues why there's a 49-day, why is a rebirth dharma, why we recite certain mantras at different times. I mean, there's a dharma behind it. It's a lot more involved than you think. And if you think Pure Land Dharma is only reciting Buddha's name and hope for rebirth one of these times down the road, it's not Mahayana Pure Land. Cái cách mà bên tịnh không, bên họ mà dạy cái tịnh độ của họ, cái pháp đó không phải là pháp tịnh độ đại thừa. What they teaching is not Mahayana Pure Land. It's not Pure Land Mahayana. Very far from it. So that's why they're very poor. Cái nhóm đó, cái pháp nó nghèo dễ sợ lắm. Nó không có gì hết. Okay?
So, Janice, in the future, if people ask you like that, I'd like you to think more in the lines of inspiring confidence in them by sharing a little bit of what you know. Okay? Because they're crying, they're begging for some reassurance from you, and you didn't give it to them. It's a lack of wisdom right there. You may have some clarity of mind, but you lack the skills to help others. Okay? So, in the future, you'd reach back to your own experience. You talk about the fact that you used to drive 2 hours each way to the temple on the weekend. Okay, for a few years now to learn, and you found out that learning the Dharma from me helped reduce your anger, helped make you a better person, improve your health. For the last 3 years, you have yet to find a single time where I look in your face and lie to you? Not yet. Okay? That's what you can tell them. And you can tell them that because of all those reasons, okay, I believe him at this time. I have no reason not to believe him yet. And whatever he told me, I may not be able to understand it, but eventually, when I understand it, it turned out to be true. So you need to give them some kind of assurance from your own personal experience that it worked for you somehow. And you're not claiming you know everything, but you're only sharing your personal experience. That's called kindness and compassion. We're not trying to prove anything here. Is it clear? Thành tư giả cô biết cách trả lời như vậy nè, là mình không cần chứng minh cho người ta mình biết cái gì hết á. Mình có thể nói cái kinh nghiệm quý vị thấy. Cái cô này á, là cô cách đây hơn 3 năm rồi ấy. Buổi cuối tuần á, ngày thứ Bảy, ngày Chủ nhật là lái xe một chiều là 2 tiếng đồng hồ tới để mà tu. 2 chiều tu buổi chiều tu là xong rồi lái đi xe về nhà 2 tiếng đồng hồ. Okay? Thì sau tu thời gian như vậy thì cái tánh nóng càng ngày nó càng hết, cái huệ càng ngày nó càng phát ra, sức khỏe càng ngày nó càng khỏe lên. Ok, mà cô 3 năm vừa rồi á, cô chưa khám phá được lần nào cả mà tôi nhìn mặt cô tôi nói láo cô. Tôi chưa bao giờ bị cô 3 năm rồi hết, mới 3 năm còn nhiều lắm, không biết trong tương lai mình không biết được. Nhưng điều á, những cái mà cô không hiểu được á, thì từ từ cô sẽ thấy là nó đúng. Okay. Thành cái mình nói là tôi muốn nhấn mạnh là như vậy nè, người ta đang đau khổ, người ta đang hoang mang, người ta đang thắc mắc, người ta đang băn khoăn, thì mình giúp đỡ người ta với cái tâm từ bi đó. Mình chỉ nói người ta biết là mình không dám mình nói khẳng nhận quả quyết cái gì hết, mình chỉ nói như gì mình thấy được thôi là đủ rồi. Chứ vì không cần chứng minh cái gì hết. Mình không cần chứng minh bất cứ cái gì hết. Mình chỉ nói cái tâm mình ra thôi. Mình thấy được cái gì mình nói như vậy thôi là đủ rồi. Có đó gọi là từ bi đó. Chứ đâu cần đúng không quan trọng. Đúng làm cái gì? Cô thấy không? Mình chỉ muốn cái tâm mình giúp người ta là được rồi. Thành sư bà là đúng. Ngày tôi còn thích là vì đó là cái cô trẻ còn ham đúng. Cô trẻ còn muốn là làm cho đúng pháp. Mình không cần, mình chỉ cần giúp người ta, cái tâm mình muốn giúp người ta hết sức của mình là đủ rồi. Đồng ý không? Đúng là cái duyên người ta, đâu phải cái duyên của mình chịu thôi. Mình giúp đúng rồi người ta nghĩ là mình sai mình cũng chịu thôi. Nó không quan trọng. Quan trọng cái tâm mình là mình xét cái tâm mình muốn làm cái gì. Mình muốn giúp người ta tại vì mình muốn làm lợi cho mình, muốn làm lợi cho người ta. Đó là cái quan trọng nhất, mình phải tự xét trước. Ok, cái đó là cái quan trọng nhất đối với tôi. Còn mình có thành công là chuyện nhiều khi mình không có được cái tự chủ cái đó. Okay. What I stress is that the dharma of kindness and compassion is not about being right or about succeeding in what we do. We try our best. Sometimes it works, sometimes it doesn't. Sometimes we're right, sometimes we're wrong. What matters to me
is that your mindset behind your actions, is that to benefit yourself or to benefit others? Is it to prove that you're right or someone else is wrong? It's never in that intention. What matters to me is the purport of your actions. You're trying to help. You're giving your best to help others. That's all we can do. Okay? Out of kindness, out of compassion. That's what matters. It's not about being better than someone else or being right or being wrong. It's irrelevant. What matters is try your best to help others. That's all. That's all that matters. So that's why I may make fun of you, Mr. Singer, but you try to help, okay? And if you didn't try to help, I wouldn't bother explaining to you this way today. Does it make sense? Because when I explain to you this way, and in the future you're trying to help, you know how to do a little bit better next time around. If I don't explain it to you, okay, then you keep on making the same mistake, and you can't improve. You cannot help anyone. So you haven't said anything to help yet. I give up! Never mind. You're just too much for me. Yes. Yes, lad. Yeah. Yeah, okay. Ngộ Thông mới là đệ tử của Tịnh Không thôi nè. Sao không nói? Sao không nói? Sao con thiệt thà thiệt á. That's not helping. Đứng đợi ngoài cửa mà, đứng đợi ngoài cửa trời lạnh, đứng rình mà. I don't even know what she talked about either. Too many things. You give me one, I might be able to remember. She gave me 4. I'm not sure. What's number 1 again?
Oh, yeah. She has 4 things to share. Number 1, she shared that one woman in San Jose approached her and say, "What's your Dharma door?" Before she had a chance to answer, she says, "I'm a follower of Ngộ Thông, which is a disciple of Jin Kung." Okay, even lower level. So Lan never said anything. What's number 2? Oh yeah, Diệu Nga. Yeah, the leader of that group approached her and told her that she would support me. Just tell her if I ever needed anything, tell her, and you make sure Lan tells her so that she will support me all the way. And Lan said, he never said anything, but she thought he's looking for a bigger temple. And so I said, Lan, you should have told her immediately. You're not helping. And what's number 3? Oh yeah, a third, and another person came to her and said, "Your samadhi power, you have so much samadhi. I'm very impressed." And you know what? When you realize these guys have a lot of tricks. They have a lot of tricks to determine to test you out. I never teach you these tricks, and the Vietnamese have a lot of tricks, especially these people who go from master to temple, master to master. They test the masters constantly to see if the master is stronger than they are. They test me to find out I'm so much weaker than they are. So they walk away so disappointed. This monk is just all talk. But anyway, so they tested Lan. They were very impressed with her samadhi power. Because Lan's samadhi power is even Lan is about the same as Ngộ Thông, the other monk. So anyway, I don't know what else to talk about. How about a sutra for a change? Không có gì nói nó nhảm thôi, mình nói pháp, nói kinh thì giảng kinh tí nữa ha. Okay. Any other questions before we change subject? Oh, you have a story here to the storyteller. Chân dưới chân hay là đầu gối? Trong cái nhóm này hả? Bảy đâu?
More information. That woman who passed away and recently passed away and fall to animal realm, she's been sick for 7 years now. And again, this is the peaceful dharma they have out there. Because for 7 years, she's been tormented for 7 years. Nó rõ ràng lắm, bị bệnh 7 năm như vậy là nó bị nó hành hạ, nó đầy đọa để cho mình để mình đọa. Mà không có cái pháp mà gỡ, chịu khổ 7 năm trời, khi mà chết là đương nhiên sẽ đọa. So she's been tormented for 7 years now. So they prepare her to fall to a lower realm, clearly. And they have no dharma. They listen. Our temple we have the medicine master dharma. Chẳng cái chùa mình có cái pháp dược sư để mình gỡ cho người ta. Okay. Chùa họ đâu có đâu, họ đâu có biết chuyện đó đâu. They have no clue in what to do. So naturally when they die, then they fall. And they wonder why it's happening. It's so clear. It's so clear. You have all these premonitions, all these telltale signs that you're on the way down. You're not going to make it. And people don't even realize it. So anyway, people, the monks and nuns don't normally talk about where they're going to go next because they don't know. Okay. So when we talked about it, people are skeptical. That's okay. They don't believe it's their problem, not mine. Không tin không sao? Tin là chuyện của họ, không phải chuyện của mình. Okay. Yes. Bị gì? When Heng Liang, who came to help that deceased person right there, that woman right there, okay, I speak about that dharma tomorrow morning. Ngày mai tôi nói cái pháp cái bà mới chết, tại nhưng ngày mai gia đình họ sẽ tới. Tôi nói thêm tí cho họ biết, okay. So I on purpose I held back to this morning's dharma because I want to wait till tomorrow to explain a bit more because they have 50 people there that I'm educating slowly, a little bit each time. Anyway, that woman there passed away, and Heng Liang and this nun here came and recite for 8 days for her, 8 hours straight for her. And when Heng Liang came back, her legs were in great pain. So the question is it from the recitation or what happened? Of course, every time you do this rebirth dharma, you are making a lot of enemies. You pay the price for it. Đương nhiên là cái bị ta mình can thiệp vào cái chuyện đó, là cái chuyện vãng sanh người ta, thì đương nhiên mình sẽ bị người ta đánh trả lại. Đâu có gì là đâu. Cái bị tưởng giúp người ta vãng sanh là chuyện chơi hả? Chuyện sanh tử, cái chuyện cực kỳ khó. Don't think the rebirth is something casual. It's a lot of hardship and difficulties. So Heng Liang had some problem with her legs is because they retaliated. They made her pay for it, for meddling. Đi can thiệp chuyện giang hồ người ta, tại vì mình giúp người ta vãng sanh là chuyện can thiệp chuyện giang hồ, là mình phải trả cái giá. Okay, không phải chuyện chơi đâu, phải trả cái giá hết. There's a price to pay when you meddle. Không giúp là đúng, không đủ sức giúp, đừng có giúp tầm bậy tầm bạ, là chết với tụi nó. So he said, the way I speak, then people would be afraid to help others. Of course, you should be afraid to help others. You don't know what you're doing, you better be afraid and have to be very cautious. Don't be stupid. You can't handle your own problems. You jump in and help someone else's problems? What's so wise about that?
Đương nhiên phải cẩn thận, tại vì cái chuyện mình giải quyết chưa xong nữa, sao lo can thiệp chuyện người khác, sao khờ dữ vậy. Thì đó, nó đánh cho chân, cho nhắc lại cho biết đừng có đụng tôi đó. Vẫn chưa hiểu như thường. Suốt đời đi làm chuyện tầm bậy tầm bạ không giúp người ta, mà lần đi giúp như vậy phải trả cái giá. Nó đánh lại cho nó biết mà vẫn chưa hiểu như thường. Thì tới can thiệp nó quýnh cho luôn nữa, ráng mới chịu. Bữa nào ngồi chân nó sẽ đau hơn một tí nữa. Tôi đâu có biết được, nó không phải chuyện của tôi. Chắc thời tiết hoặc là bột ngọt, tôi đâu biết nữa. Yes, what's the question? Did I put up a plaque? When was that? The other day you said, after you told me you put up the plaque. Oh, and? So they're after you now, I guess. Thanks a lot. How much are you paying me for this now? Did you pay me for it? Đồ quỷ. You know what đồ quỷ means? How do you translate đồ quỷ ư? Huh? Asbestos. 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 No. You know what đồ quỷ means? I have a hard time translating it into English. Sometimes it's not good to translate. Ông này ông nói như vậy này. Ông nói cái bạn ông mới qua đời đó, ông niệm danh hiệu ngài Địa Tạng Bồ Tát một vạn biến mỗi ngày từ khi ông nó chết. Thì mỗi lần ông niệm như vậy thì trong tai ông á, nó nghe có ai đang la hét, chửi bới, nói chuyện tục tiểu trong đầu ông á. Lần nào ông niệm cũng bị như vậy hết á. Cái sau rồi khi mà ông khôn, ông kêu tôi, ông cầu cứu, ông vì tôi làm cái bài bị vãng sanh 1 tháng cho bạn ông á. Thì ông niệm Địa Tạng Bồ Tát á, không có bị gì nữa hết. Thì tôi mới nói đồ quỷ. Không phải ông trả tiền chưa mà sao? Get it? Doesn't matter. Trust me, the money is worth it. Trust me, it ain't worth it. You come from my perspective, I don't care what you do, whatever you say, it ain't worth it. People don't realize it's a lot of hassle. You're dealing with the forces that are beyond you. You have to be very cautious. Quý vị không biết á, cái chuyện mà ma quỷ là cái chuyện nó dễ sợ lắm. Đừng cái chuyện chơi đâu. Đừng nghĩ chuyện là cứ mặc áo cà sa xong rồi người ta mời tới là lo tụng vãng sanh, giúp người ta vãng sanh. Nó đánh cho chết, thất điên bát đạo. Hòa thượng chân gì đó, Chân Thành nó đánh cho mày điên luôn. Bây giờ nửa người nửa ngợm. Mà ông vẫn không biết sợ. Cái thứ vẫn thắc mắc. Như cái loại như tình không, ngộ thông, mấy cái thứ đó mà sao nó chịu tụi nó nổi. Nó quýnh cho chết đó. Cái hỗn đi dạy vãng sanh. Tự mình chưa đủ sức vãng sanh, đi dạy người ta vãng sanh. Điên cái đầu. Lo làm tiền, lo làm danh không à. Tôi chửi cho một trận. Dạy tầm bậy. Tôi có bao giờ dạy đệ tử tôi không tới mà khinh người, khinh thầy hay là cứ nói là thầy mình đúng hay là người khác sai đâu.
kiếm thầy thì cái tâm phải biết khiêm tốn, tâm phải biết tòng sư, tâm phải biết cầu thầy cầu đạo, người ta mới dạy. Chứ hỗn tới đâu nói ông này nói không đúng vậy, tôi nói nó khác thầy, tôi nói ông này sai đâu. Hỗn. Gặp tôi chửi trong trận đấy, tôi kiếm người khác đi. Okay. Yes. One more question here. You see, I told you 3 weeks or 3 months or 3 years, depending on number of questions you have. Yes, Thomas. I'm recommending you have to be cautious when you help others. Ông hỏi là như vậy là tôi nói là mình không nên giúp người khác à? Tôi nói không, tôi nói cái gì lúc mình giúp người khác phải cẩn thận thôi. Chứ đâu nó không có giúp người khác đâu. Mình phải chọn người mình giúp. I'm cautioning you about helping others. I'm cautioning you need to be cautious about who you choose to help. Tôi khuyên quý vị là phải cẩn thận khi mình chọn người mình giúp. Nếu mà không biết chọn thì mình phải trả cái giá. Ráng mà chịu. Mình thiếu trí huệ, mình phải biết khiêm tốn, đừng có đòi giúp người ta. So the question is, how you have the wisdom to recognize who do you help? John, how do you recognize it? There you go. That's being smart. They are the smart. They're the wise, and we know everything. We read all the books and read all the Buddha's teaching. Therefore, I can tell you what to do. See, you're smart. Say, I don't know. Ask him. That's what I do. Ask Master Hsuan Hua. Ask DRBA. Ask Jin Kung. Okay? Why should you take them on? Why should you? What for? Compassion? I have no compassion. Yes. Yeah, it's so stupid. It's sheer stupidity. Yeah. Come on, you have to be more humble. If you don't have a full picture, why should you help? You come to me, I come to you, Thomas, and say, Thomas, please help me out. My wife just beat me up today. I'm suffering. You're going to say, let me go have a talk to your wife. Is that it? You don't even know the whole story. Why should you help? Shouldn't you wait until you talk to my wife, my neighbor, my teacher, my father, my mother first? Yeah. Hey, you have to be very careful. If you don't have the full picture, you don't even know the consequences of your actions. Are you really helping? Or are you causing problems? Case in point. Let me translate in Vietnamese. This is very important. I want you to understand this. Tại sao mình phải cẩn thận khi mình giúp? Tại vì nếu mà quý vị chưa biết rõ cái hoàn cảnh, cái tình trạng mà cái nhảy vào một cái á, là mình chưa chắc mình giúp người khác. Mình chưa đủ sức mà cứ đòi giúp người ta. Mình phải nghĩ rằng mình chưa đủ sức, thực sự mình đang giúp hay là mình đang hại người ta. Ví dụ, cái chuyện rất quan trọng. Ví dụ, hồi nãy tôi nói cái cặp vợ chồng mà họ mới lái xe sang dê lên đây xuống đây để mà thỉnh cái yêu cầu mình giúp họ 49 ngày cho mẹ họ đó, người sắp đọa súc sanh đó. Thì nếu như cái người xuất gia chúng ta nhảy vào làm cái pháp vãng sanh giúp người ta để đi vãng sanh, mà chúng ta không đủ sức để giúp người ta đi vãng sanh, chuyện gì xảy ra? Mình không giúp người ta đâu. Không, mình không giúp người ta đâu. Tại sao?
Tại vì những cái chủ nợ thay vì nó đợi kiếp sau nó tới nó đòi, bây giờ nó tới nó đòi trước. Tại nó sợ ông cái bà kia đi vãng sanh. Thành nó make sure, nó chắc chắn nó phải làm bà đọa cái đã, nó không cho bà đi. Từ thay vì 100 người tới nó đòi nợ, bây giờ 10 vạn, 100.000 người tới nó đòi nợ trước, tại nó sợ vãng sanh. Thì cái sức mình nó không đủ giúp người ta vãng sanh, mà chỉ đem thêm 100.000 người chủ nợ khác tới nó đòi nữa, thì mình giúp hay là mình hại người ta? Cẩn thận cái chuyện đó. This is so important because I explained to you. I explained to that couple there. I say we have a very precarious situation here for left home people. We are requested by people like you to come and do the rebirth dharma. Okay? And if we do not have the ability to help you, yes, we help you a little bit by generating rebirth blessings down the road. Okay? However, for our trying to help you obtain rebirth, your loved one obtain rebirth, okay, it also brings along a lot more trouble for them as well, because now the creditors who thought that they had more time to work at it, they realize that we are trying, the help temple is trying to help you obtain rebirth. Guess what happens? Instead of 100 creditors trying to collect at this point in time, they call each other and say, hey, this guy is going to obtain rebirth pretty soon. Let's go and get him first before he goes. So instead of 100 creditors making a claim, you have 10,000, you have 100,000, you have 1 million creditors coming, knocking on the door, beseeching this guy. So instead of helping the deceased, we're bringing on more of his creditors to make a claim right now. So are we helping? Are we making this guy fall? I'm not sure. You decide for yourself. So, yes, we're helping the left home people. They're helping because they plant the seeds for their future rebirth, right? But until that happens, he's going to have to suffer for a long time. That's what happens. Cái khổ vậy đó, cái người xuất gia đây như vậy ta không biết cái chuyện đó. Mình giúp người ta thiệt để giúp trong tương lai thôi. Trước khi mà tới đó phải trả cái giá cực kỳ cao. Thì bởi vậy cái người xuất gia bị đọa hết vì vậy đó, tại đang làm ta đọa. Bác Hòa hiểu chưa? Phần lớn người xuất gia đều đọa hết vì vậy đó. Là tại phải làm ta đọa mới giúp người ta được trong tương lai, chỉ giúp người ta trong cái tương lai rất xa mới là được vãng sanh. Mà trước khi mà họ vãng sanh được lúc cái nhân nó chín rồi ấy, thì họ phải vào đọa địa ngục làm súc sanh, phải ngạ quỷ cái đã. Cực kỳ lâu. Vì vậy chúng ta trồng cái nhân đó thành người xuất gia, chúng ta đều phải đọa hết. Dễ sợ như vậy đó. Mà không biết. Chuyện không phải chuyện chơi, cái chuyện sanh tử, chuyện cực kỳ trọng đại. Ngày nào thì sẽ vãng sanh gì đâu. Mai tôi nói nha. Anyway, so granted that left home people, when we perform the rebirth dharma, of course we help them obtain rebirth. We plant the seeds for their future rebirth. But at the same time, we're causing them to fall as well, most likely. Okay? Because now they have a lot more creditors to deal with. And we can't help them. We cannot fend them off. Just like these two nuns who recited for 7 hours straight, 8 hours straight, they couldn't fend off the creditors. She's supposed to fall to the hungry ghost realm. Period. Okay? So when left people help these people, the rebirth dharma,
they plant the seeds for a very distant future for their rebirth. But before that happens, they cause these people to fall. Because they can't fend off all the creditors. See the problem? So they have two effects. Number one, rebirth down the road in the future. Very far distant in the future. Before that happens, these people will fall first. Okay? I'm not saying all the time. I'm saying this is extreme cases. Okay? The cases where they have prior blessings, and now they mature and so on, that's different. I'm talking about on a clean slate. Nothing. Okay? Very first time. No 49 days. Okay. Nothing happened before. I'm saying the very first time. Okay, what happened is that you fall. And then you suffer for a long, long time. Then you get out. And then these seeds then somehow mature. And then you obtain rebirth. Very, very, very far away down the road. So what happened is that the rebirth dharma, when they're executed by left-home people, the majority of them can cause people to fall immediately because they cannot fend off this overwhelming number of creditors who are making a claim now. Okay? Because of that, left-home people, most of them will fall themselves because they make others fall. Yes. We cannot avoid it. So what do you do? That's what I do. I refer them to the ERBA. Thì mình làm cái gì bây giờ? Mình giới thiệu cho tới Phạm Bậc Thành để họ làm. Mình đang giúp người ta. We helping them. This is a much smarter way to help them, isn't it? It's much more honest way to help them. Giới thiệu vào Thanh để họ giúp. Như vậy thì họ có hiệu quả hơn mình. Nó có lợi hơn. Chứ còn mình chưa đủ sức mà không giúp người ta được. Giúp làm cái gì? Somebody said, I'm smarter than that. I'm not helping them. I just told them to go and see you. I said, thanks a lot. That's called karma. You told them to go to ERU, you told them to see you. You get it? You get the point? You have to be careful. Are you helping or are you causing problems? What do you think? They're screaming in your ear. What do you think they're doing to him? Huh? You're nothing yet. You're still shielded. You still come to the temple. He has nowhere to go. He's that meat. Yes, you're helping, my friend. But way, way in a distant future. Is it clear? You have to be reasonable. It's beyond you. You're not helping. As much as you think, as much as you like to. Does it help? Is it clearer? Yeah, it's just I said a little bit more each time. Yes, question. So before I converted to Buddhism, I was very Christian. So when I die, does that mean, and because nobody has any dharma, I'm going to be constantly on the wheel? Yes. I mean, no blessings, no nothing. Essentially, no seed to mature. I'll constantly be on the wheel. Yes. Yes. There's no way out for you. No way. The only way for you to get out is plant the transcendental seeds with Buddhism. Okay? There's no other way. Only we have a way, have a dharma to liberate you. And the reason you're here today is because you planted superior seeds. That's why I tell you there's a dharma to help you at this very lifetime. You don't have to wait until the distant future. That's the nature of your blessings.
They must have planted a lot of these seeds for it to mature, for you to be here today, to hear this Dharma. To hear this Dharma that cautions you about helping others. Because you're helping. Just like if someone has a toothache, I'm not going to try to fix him. I'm going to send it to you because you do a better job at it than I can. Well, sort of, yes. Okay. So you have to be cautious. You have to be cautious by helping others. Can we help? I know the people talk about the ideals of helping others. I'm kind of skeptical about that. Can we really help? Are we really helping? You have to ask yourself. Người ta cứ nói, tôi mở miệng nó nói như mấy các thầy, các cô khác cứ nói là mình phải có phát cái tâm Bồ Đề phải giúp người khác. Tính tôi là khác, tính tôi cẩn thận hơn. Mình thiệt sự mình giúp mình đang hại người ta. Thì khi mà cô chỉ như vậy là cô càng khôn đàn nhảy di qua bên kia hết, người kia lạnh hết. Thì tôi chuyển qua Vạn Vật Thành, tôi giới thiệu Vạn Vật Thành, tôi rất thoải mái chuyện đó, tôi giới thiệu qua bên kia hết. Cái kẹt của tôi là Vạn Vật Thành hiện bây giờ họ mới làm 49 ngày, thành mấy gì mình giới thiệu cũng được. Cho nếu mà bữa nào Vạn Vật Thành 49 ngày, tôi giới thiệu qua 49 ngày bên kia ngay lập tức. Họ bắt chẹt tôi. Cô đâu có gì đâu. Khi mà tôi nhận á, là tôi gánh cho cô. Tôi gỡ cho cô. Chứ không thôi, chứ nếu mà tôi không gửi cho cô, lần sau ai mà dám giới thiệu tới nữa, đúng không? Nó chưa chắc, phải ngồi lâu hơn nữa tôi mới quyết định được. Ngồi 5-6 tiếng nọ mình mới nói chuyện sau. Có thì chỉ có ngồi 5-6 tiếng này xong mình nói chuyện sau. Viện đủ cớ hết. Viện mấy người già này khôn quá, tôi thua bà, mấy bà này quá khôn này. Có bị đủ cớ hết, cớ này cớ khác để không tu hành gì hết. Đi. Okay, never mind. It's always her rebirth. This woman is very determined. She wants her own rebirth. She's worried about. She refers people to me. What happens to her? Of course, when you refer people to me, there's a karma. There's a retribution for referring people to me because you're helping, you're meddling. But of course, if I accept them, then I absolve you of your retribution. Otherwise, otherwise people would be afraid to make referrals to me. So it's a part of the thing. So that means my rebirth chances are still pretty good. I said, no, you have to wait until we sit for 6 hours, 7 hours straight, and then we talk. All right, I've been babbling. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Any questions? Yes. Well, I'm just kind of wondering, the Long Beach group that we formed, I think it helps people, and there are a number of pretty troubled people that have come to the practice of the group and get some benefit from it. But also, I've been very cautious to not put myself into, I'm organized, I want to organize into the group, but I'm not. There's other people that come and give the talks, the Dhamma talks, and I'm not really in a leadership position in terms of the Dhamma, but I'm sort of the organizer, like to work for me a group would exist. I kind of mobilize it and make it happen. Yeah. So what's your question? Yes. I'm still taking the heat of these other people's karma. Is that a question? Well, the question is whether I am or whether I
Here's what happens when you do that. When you are the facilitator for people to receive help, okay, that means that you pay the consequences of other people facilitating for you to get into trouble. Can't avoid it. Because you're the vehicle, you're the agent for them to receive help. You planted that cause, meaning there's a retribution involved. In my case, I'm wondering if you recommend that I remove myself more from the situation. I don't know. You ask me for something I can't comment about. Typically, if I ask you to do that, suppose I ask you, for example, John referred people to me, okay? That carries some consequences. I need to absorb it from him. That's what I do. Because when I accept the referral, if I don't accept the referral, it's a different story, okay? You must have some skin in the game as well, otherwise it's no fun. But if I accept the referral, then I need to protect him. Because I need to take on the whole chain to protect everyone involved. Okay, that's what a teacher is supposed to do. To give you a chance to cultivate, give you a chance to make progress. Okay? I can't comment for your teacher. What he does is his business, none of mine. Is that clear? Alright. Ông này cũng thắc mắc là ông có người thầy theo ông thầy Nhật đó, ông 10 năm, 20 năm rồi, mà bây giờ tin tưởng tình tổ chức cái nhóm thiền ở đằng Long Beach, 10-20 người một tuần tới lần tu thiền, giúp đỡ rất nhiều người. Thì ông hỏi là có cái hậu quả gì? Thì tôi nói đương nhiên có hậu quả chứ. Bất cứ mình làm cái chuyện gì tốt phải trả cái giá chứ đâu có chuyện khơi khơi được. Okay. Chẳng như những người, cái ông nhã sĩ đây mà ông giới thiệu người ta tới để mà giúp đỡ mà tôi nhận á, nếu mà tôi không nhận là một chuyện khác nha. Còn nếu mà tôi nhận rồi á thì tôi phải gỡ cái quả của cái giới thiệu của người ta tới nhá. Có chuyện tôi phải làm như vậy, không thôi sao người ta dám giới thiệu được nữa. Tại mình chấp nhận mình giải quyết hết tất cả vấn đề cho người ta, mình phải bảo vệ cho người ta. Đó là chuyện tôi làm. Còn cái chuyện mà ông thầy Nhật này ông làm với ông là chuyện ông thầy Nhật làm, sao mà tôi dám nói đụng vào cái chuyện đó được. Người thầy phải làm như vậy. Đó, ông phải tự quyết định lấy. Okay. Là người thầy có đang giúp đỡ mình, bảo vệ cho mình là không? Tại mình đang làm việc cho ông thầy mà. Sao mà mình làm việc với ông thầy mà ông thầy để cho mình bị đọa được? Thì như vậy ai mà dám giúp việc? Và cái vấn đề họ là họ làm như vậy, thấy chưa, chân nó đào điên 6 tiếng em ơi. Không có dễ đâu. Nó luyện ngồi chịu trận, nó nóng dễ sợ lắm, nó đốt lửa vậy, phải ngồi yên. Vẫn luyện ở chỗ đó đó, ngồi 2 tiếng không phải là dễ đâu. Lúc đầu cái cô này tới ngồi còn nhúc nhích rồi sống sao là xả chứ. Bây giờ ngồi yên như khúc gỗ vậy, giỏi dễ sợ, hiểu, ngồi chịu trận, luyện, đó là luyện, chứ không phải ngồi thiền. Ta ngồi ta thiền, ta tới ta thiền như mấy tụi này đi thiền theo tụi Nhật đi thiền á, không bằng mình ngồi 2 tiếng đồng hồ. Dễ sợ chứ, ngồi chơi vậy thôi đó. Mình đang luyện, còn tụi nó là nó đang tán loạn. Hiểu không? Tu luyện mình dễ sợ lắm. Mỗi cái gì mình làm đều có ý nghĩa hết, chứ không có khơi đâu. Mình mới tiến bộ được, đâu phải chuyện tiến bộ cái gì chuyện ngẫu nhiên đâu. Tại sao mỗi người đều tiến bộ hết vậy? Tới đều tiến bộ, tại sao vậy? Nó có cái phương pháp đàng hoàng chứ. Tại sao họ làm ngày này tháng nọ năm nọ mà vẫn không tiến bộ? Hả? Tại phương pháp họ trật, họ không có phương pháp luyện. Có niệm Phật đấy,
Nó cái nhóm mà bên Tịnh Không đó, đệ tử Tịnh Không đó, không có định lực gì hết đó, quá dở đó. Niệm Phật không có định lực, niệm Phật làm cái gì? Trật đường rồi. Không hết đâu, không bao giờ hết rồi. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Cái vị tưởng dễ nhưng mà bỗng nhiên là muốn thoát là thôi. Cái hay ở cái pháp hay chỗ này, nó không có nhất định, nhiều khi nó hết, nhiều khi nó không hết. Chứ nếu mà nó mà khẳng định như vậy nó dễ dàng, có cái nói thôi con để con để 1 triệu ra con cúng với thầy gửi cho con cho xong. Cúng 10 triệu chứ chắc là tôi chịu gỡ nữa. Tôi lấy tiền chứ chắc tôi chịu gỡ đâu. Tại sao như vậy? Mới gọi là giúp. Nhiều khi giúp phải như vậy. Giúp là cái gì tốt cho quý vị nhất á, là làm cho quý vị chứ đâu phải làm theo ý quý vị mới gọi là giúp đâu. Cứ tưởng bở thôi. Như khi cầu Phật Bồ Tát sao cầu Phật Bồ Tát không tới? Họ đừng giúp bằng cách không tới. Mình tham, mình cứ nghĩ là cái gì dễ nhất cho mình thôi. Phải không Kim Điền? Phải theo ý mình thôi, mới gọi là giúp. Đâu có, Phật Bồ Tát không có như vậy đâu em ơi. Phật Bồ Tát có đủ trò hết á. Nhiều khi giúp mà không giúp, nhiều khi không giúp mà giúp. Ráng mà chịu, ngồi đó mà suy nghĩ đi. Ráng mà chịu, cứ đòi suy nghĩ, cứ đòi hiểu. She says, can I request some kind of dharma to relieve my leg pains? I said, you can write me a check for $10 million. I will cash it, and the leg pains will not go away. I guarantee you that. I will take the money, but it ain't gonna go away. How is that? What do you think? Does the help has to be in the form that you like? That's better. That has the way you expect it. That's the only one is called help. Sometimes it's helping by not helping. It's better for you that way. Sometimes you answer by not answering. The Buddhas and Bodhisattvas are like that. Do not think you call Guan Yin's name, okay, or Medicine Master Buddha's name and he's going to come running immediately. Not all the time. I can assure you of that. Sometimes better that they let you suffer before you get it, for you to get it. Otherwise, you take them for granted. Every time you do something stupid, hey, Guan Yin, come help me. So Guan Yin comes and helps you. Turns around, you do the same stupid thing again. So are you helping? You think Guan Yin is helping you then? No, he's not. If he only encouraged you to do the same stupid things again, that's not helping. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? I know we have still have questions here. Ngày nay có nhiều người hỏi. Yes, Lan.
Now she's confused. So I've been saying it's okay. If you want to help someone, there's a price to pay. That's what you should expect. Now she says, in particular, if you try to help, tag along and help assist reciting Buddha's name to help others obtain rebirth, should I or shouldn't I? Or how do I go about that? I don't know what to do. Should I go with you or should I go without you? Let me tell you the story. Kể quý vị nghe. Long time ago, when I was still a Shami, từ xưa xa xưa rồi, lúc tôi còn làm sa di, I was sent to a temple, được sai tới một cái chùa kia làm việc. Thì cái chùa đó là chùa chú Đại Bi. That temple, the recitation group is used to reciting the Great Compassion Mantra to assist others. So one of the members group, the mother was in a coma. So they said, okay, we heard she's in a coma, it's very bad shape, the doctors gave up on her, so let's go over and recite for her. So they got together, the 10 or 15 of them got together. Before they leaving the temple, they came to me and said, Master, we're going to the hospital to recite to help this person in a coma. I said, okay, fine. What do you plan to do? He said, well, my master, we've been reciting the Great Compassion Mantra. So I said, you don't have to. Today, I'd like you to recite the Medicine Master Mantra. Thì tôi kể cho nghe là lúc mà tôi tới cái chùa kia, lúc tôi làm sa di tới chùa kia thì có nhóm ban hộ niệm đó, họ chuyên môn tụng chú Đại Bi để giúp đỡ người ta. Thì một trong những cái thành viên đó là có cái người mẹ bị hôn mê, bác sĩ bỏ tay rồi. Họ mới họp lại, mười mấy người, 20 người đã họp lại với nhau, tới báo cho tôi biết, họp ở chùa, rồi hẹn nhau ở chùa, xong đã báo cho tôi biết đó, là họ sắp tới nhà thương để tụng chú Đại Bi để giúp cái bà này đang bị hôn mê. Tôi mới nói không cần đâu, tới đó chỉ tụng cái dược sư thần chú 108 biến là đủ rồi. So I told them to go to the hospital and recite the Medicine Master Mantra for 108 times. So they did that. Tới nhà thương tụng dược sư thần chú 108 biến. And the following day, the woman woke up from the coma. She talked to her offsprings and gave her instructions, and then she passed away. Thành cái bà đó ngày hôm sau bà thức tỉnh lại, đầu óc rất là sáng suốt, trăn trối cho con cháu, xong rồi bà qua đời. Cái dược sư thần chú nó có hiệu quả như vậy luôn nữa. So what happens is that the Medicine Master Mantra has that kind of effect. Okay? Where does it come from? Nó từ đâu vậy? I didn't realize it back then. I realized it came from me, not them, because they don't recite it. They didn't recite it. Vì sao tôi mới hiểu cái đó là nó từ tôi tới chứ không phải từ họ tới. Họ đâu có tụng cái dược sư thần chú, họ tụng chú Đại Bi mà. Và họ chỉ theo lời tôi, họ làm cái dược sư thần chú 108 biến thôi. Mà hiệu quả ngay như vậy. Okay. Nói cách khác, này nếu như quý vị đi làm việc mà theo lời người thầy ấy, là người thầy là quý vị dùng cái lực của người thầy. Còn nếu mà quý vị tự làm lấy là quý vị tự lực. Thành nếu mà đi theo tôi mà hộ niệm như vậy là quý vị được bảo vệ, làm cho tôi. Còn nếu mà tự động đi, tự ý mà làm á, là quý vị tự túc, ráng mà chịu. Nó khác nhau chừng đó thôi. So, I realized then, and now I understand that it came from me, not from that group, because they specialize in the Great Compassion Mantra, not the Medicine Master Mantra. So for them to have effects that fast, okay? Because typically when you're out of a coma,
your head is groggy. It takes a while before you recover. Okay? The mental faculties, your head is still unclear. So anyway, my point here is that when you do something because the master asks, okay, then the master is supposed to assume the responsibility, give you the protection. If you choose to do it on your own, that is your problem. All right? So if someone, if someone asks you to do something and you agree to do it, okay, and that person does not give you protection, that's your problem. You have to be clear about it. And you can choose to keep on doing it because that's your choice. No one's forcing you. But me, from my own personal perspective, when I ask you to do something, okay, I assume responsibilities. I cannot let you take it on by yourself because it's my problem, not yours. Okay? Because if I don't do that, I don't assume responsibility for you, that means I still owe you. You come and collect from me in the future. You become a hungry ghost and come and harass me. I say, see, you made me fall. Now I'm going to make you pay. You see? I'm very careful about this. I'm not that stupid. That's why people think I enjoy asking you to do things. No. When I ask you something, I have to think very careful about it. I say, my goodness. Can I handle this? Is it clear? It's cause and effect. You cannot avoid it. Thành ra đừng có tưởng tôi nhờ là tôi cần cách hời hợt đâu. Mình nhờ cái gì làm cái gì đó là phải lãnh cái trách nhiệm chứ. Nếu không lãnh trách nhiệm đó, cái là cái vị mà bị đọa, là cái vị tới đầy tôi lại đòi nợ tôi là tôi chết với quý vị. Là tôi làm cái vị đọa. Đòi chứ, đòi dữ lắm, giỡn hoài, làm thịt luôn. Thịt thầy luôn chứ, tại vì ông thầy dám đứng ra là làm những cái chuyện mà kinh thiên động địa để cho mình bị đọa mà, để mình bị lụy mà. Cái hận nó hận dễ sợ lắm. Đừng có dài em ơi, em đi mình em ráng chịu. Tôi sai đi, tôi hỏi trước khi người khôn á, tôi hỏi thầy, như thằng nửa bể hơn lượng nó đi tự động đi là cái chân nó đau ráng mà chịu. Mà đi với thầy chân nó không đau. Chứ sao phải xin phép đâu mà đừng có dạy. Thế hỏi tôi thầy chứ con đi được không? Thầy nói không được đi thì con làm lơ đi. Mà thầy nói đi một cái thầy phải đứng phải lãnh. Nó rõ ràng không? Cái đó là tôi không biết. Chân cô đau là chuyện khác nữa. Yes. Nó đau thêm nữa. Đương nhiên nó hành chứ. Đi như vậy là phiền lắm á. Đi đừng có điên mình. Bởi vậy cái pháp bạn biết không? Cái pháp là hồi niệm pháp rất là hay, nhưng đều phải có dưới một cái người thầy. Chứ một cái nhóm mà người tại gia từ hồi niệm như thiệt ra không có giúp gì. Có cái hài nơi á là cũng giống như thay thế người thầy á, cũng làm người ta đọa, rồi mình cũng bị đọa luôn nè. Không khác người xuất gia hết đó. Mình cẩn thận cái chuyện đó, cực kỳ cẩn thận.
Mình không, mình vui nhưng mà mình vẫn trồng cái nhân để người ta đọa như thường. Mình trồng cái nhân, vừa hai cái loại nhân hồi nãy tôi nói đấy, cái nhân để người ta vãng sanh, cũng cái nhân để người ta đọa nữa. Mà làm người ta đọa trước khi người ta có thể vãng sanh được thì mình sẽ đọa nữa. Mình chạy đó cũng được. Mình đủ sức người ta sẽ bị đọa. Mình nó hòa hại vậy thôi. Cẩn thận cái chuyện đó. Thành vậy, thành ra cái đó là mình nợ với nhau, biết không? Là lần sau họ tới hộ niệm lại cho mình. Mình trả nhau trả lại, mình làm đọa nhau hoài, cứ mình làm người ta đọa xong tới là mình đọa lại. Nó cứ xoay tròn như vậy. Thành ra thành phải hiểu cái chuyện mình làm là chuyện mình làm là mình cẩn thận dễ sợ đâu, không có chuyện khơi khơi đâu. Đừng có tưởng tôi tham làm đấm ma cho nhiều để mà tôi chết để đọa với người ta đâu. Tôi đủ sống rồi. Chùa nó càng lớn chừng nào càng đọa nặng hơn chừng đấy. Cô đầy nhân, đủ nhân để mà đủ đọa rồi. Đủ đọa rồi. Cam đoan với cô vậy đó. Tôi đâu có biết được. Cái đó tôi không biết được. Bây giờ tôi muốn cô cam đoan à? Cô muốn tôi cam đoan không bị đọa hả? Tôi trả lời ông da trắng, tôi không bao giờ cam đoan cái gì hết á. Thầy có quyền đổi ý chứ bộ. Thầy nhiều khi thầy nổi lười lên, thầy không làm nữa, ráng mà chịu. Tôi bất đồng lắm, tôi hứng thì tôi làm, tôi không hứng tôi không làm. Nhà cô Việt Nam còn bao nhiêu cái nhà? Còn bao nhiêu cái nhà bên Việt Nam? Ủa cô đòi tôi cam đoan, phải cái gì tôi mới cam đoan, tôi dạy hả? Đừng có lo quá, cái bà này cứ ngồi bà nhất định bà đi cho được. Làm tôi cũng điên với bà luôn nữa. Nói cái pháp gì bà cứ thầy có cam đoan với con không? Thầy có cam đoan với con không? Thầy không có cam đoan gì hết con ơi. Thầy không có dạy đâu. Thầy chỉ hứa thôi. Cùng lắm thầy đọa với con thôi. Thầy hứa mà thầy làm không được, thầy phải đọa chứ giỡn thôi. Sao chạy được? Lỡ thầy không đủ sao cô tin được? Trước sau cũng đòi cam đoan. Cái mụ này ghê dễ sợ. Lui tới cũng chừng đó thôi. Cam đoan được với tôi. Sức cam đoan. Không cam đoan. Lỡ. Con lỡ thôi. Okay. Any other questions? Yes. Oh my God. Okay, I'm closing this screen. Yes. She wants a guarantee that she's going to obtain rebirth. She says, before I met you, I went and helped a lot of people, recited the Buddha's name to help a lot of people obtain rebirth. That means I planted plenty of seeds for falling myself. Now I met you, that means I won't fall anymore, right? I say, no. That's all she cares about for the last 9 months. That I guarantee that she will not fall. So I said, you want a guarantee? You still have a few houses in the upscale neighborhood of Vietnam, right? Ho Chi Minh City. He said, no, it's my family's. What do you want? Guarantee from me? Come on, give me a break. I don't guarantee. Okay, any other questions? I have 5 more minutes. Come and give me a question. Come on, don't be such a wimp. Yes. Yeah.
Yeah, go ahead. Yeah. Mm. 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 Giờ còn sống không? Ủa sao còn sống lâu dữ vậy? She said she wants to share a story about medicine master Black. Her father-in-law is in a coma for a week, and so the wife says, if it's time for you to go, go. I hope you don't have to suffer. Okay. Because of that, she learned a member of our medicine master plaque. So we requested a medicine master plaque for the father-in-law in the morning. In that evening, he woke up from his coma, and he's still alive. I said, how come he lived so long? I mean, there's a range. I'm kidding. So that's what she wanted to share with us. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Yes, Thomas. Wondering why you choose metal in the way that you do. Good question. Câu hỏi là tại sao tôi là can thiệp chuyện giang hồ làm cái gì? If I don't meddle, I would not know. I would not understand. It's my research and development. Tại sao tôi can thiệp chuyện giang hồ làm cái gì? Một cái lý do lớn á, là tôi can thiệp á, để tôi học hỏi. Tại tôi không thử lửa, tôi không học được. Okay? So it's research and development for me. So it's a learning process. Cái chuyện thứ nhất á, là mình phải thử lửa, mình mới học hỏi được. Phải nghiên cứu chứ. Mình đâu có thể nào mình biết là biết lý thuyết thôi. Khi mình ra áp dụng mình mới hiểu được cái ý nghĩa nó ra sao. Tại sao nó phải như vậy? So what you learn is a theory. What I learned is a theory. So when you put it into execution, that's when you understand the variations. Okay, that's the one aspect. Number two is that when the Dharma was transmitted to me, it comes with it the responsibility to help others. Chuyện thứ nhì quan trọng hơn nữa là khi một cái pháp mà tôi mà được truyền cái pháp á, là cái ơn huệ truyền cái pháp đó không bao giờ nói rõ ràng hết á. Để cái ơn huệ mình được truyền cái pháp đó để có một cái trách nhiệm. Cái pháp là cái pháp để giúp người chứ không phải để giúp cho mình. The Dharma is designed to help others, not to help myself. If I benefited so much from the Dharma, okay, that means that I can benefit more greatly others. Because it's never to benefit for yourself. If I see such great benefits for myself, that means it's a much greater benefit to others. So I need to look at that. I need to put into execution. Is that clear? Cái pháp được truyền nó có cái trách nhiệm. Cái pháp là cái pháp để giúp người với giúp đời chứ không phải tự giúp mình. Khi được truyền như vậy mà tôi thấy cái lời nó lớn lao như vậy, thì tôi mới hiểu rằng nếu cái lời đối với cá nhân tôi nó lớn như vậy thì nó đối với những cái người khác nó còn lớn hơn nhiều nữa. Tôi phải đem tôi sử dụng nó mới thấy được cái lời của cái kia. Okay? Number three is how I repay my teacher's kindness. Cái thứ ba là cái đó là cái cách mà tôi trả ơn thầy của tôi. Ông thầy bỏ tâm huyết ra dạy cho tôi cái pháp như vậy, giúp cho tôi tu. My teacher, he spent a lot of time and effort to teach me the Dharma and then support my cultivation.
Dạy tôi xong rồi, giúp đỡ cho tôi tu. Let me tell you something. Let me let you in on a little secret. I know I cannot possibly cultivate without my teacher's help. Tôi nói cái gì nghe cái bí mật này của cuộc đời tôi biết đó, tôi tu được đó, tại tôi nhờ được người thầy giúp. Thầy tôi không giúp tôi tu không được. I realize by now that whatever I accomplish in cultivation is thanks to my teacher's help. I could not have done it by myself. Okay? He never asked me for anything. Ông thầy tôi không bao giờ đòi tôi cái gì hết. Không bao giờ đòi một cái gì hết. Làm sao mà trả ơn bây giờ? How can I repay him now? At least I asked Randy to spray paint. I asked Ước to do printing at his computer. At least, you know, my teacher never ever for the last 16 years never ever asked me for anything. I owe him so much. How do I repay him now? Như cô Phước Từ tôi còn nhờ cô là soạn kinh rồi in kinh rồi cắt giấy này nọ. Còn ông thầy tôi dạy tôi 16 năm trời á, không bao giờ đòi tôi một cái gì, hỏi tôi một cái gì, nhờ tôi một cái gì hết. Giúp đỡ mười mấy năm trời rồi, không bao giờ đòi gì hết. Làm sao mà trả ơn bây giờ? I know the rest of you, like John says, okay, give me more. You're the master, right? Give me more. You're supposed to give me more. Now it's my turn to be a master. I can't do that anymore. I have to start giving. Lúc mà mình học trò, mình có quyền lấy. Tại vì người thầy mà, mình có quyền đòi người thầy. Bây giờ tôi làm thầy rồi, sao tôi đòi, tiếp tục đòi ông thầy tôi được nữa? Tôi phải trả lại chứ. Tôi trả lại bằng cách nào? Ông thầy tôi giúp dạy tôi là trong cái tinh thần giúp người đời, giúp người giúp đời, thì tôi chỉ bất chợt làm như vậy thôi, là tôi trả ơn thầy tôi rồi. I realize that my master spirit in teaching me is just to teach me. He expects nothing from me. He doesn't expect me to be successful. Doesn't expect me to repay him. He doesn't expect me to be a famous monk. He doesn't expect me to know what I'm doing. He just teaches me. No expectations. How do I repay him now? By doing exactly the same thing. I just teach. That's the best way to repay his kindness. By helping others. When I can. Selectively. Thành ông thầy tôi như vậy. Ông thầy tôi, cái tinh thần ổng là để giúp người, giúp đời. Thành tôi chỉ bất chợt làm như vậy, tôi trả ơn rồi. Để tôi khôn hơn ổng tí là tôi chọn người tôi giúp. Ông nhắm mắt cũng giúp hết. Trình độ ông cao hơn tôi nhiều. Tôi cẩn thận hơn ông nhiều. Yes. I'm still trying to figure it out myself. Sometimes I go home and I regret this guy. I can't believe I was stupid enough to help him. Never again. And then yet I make the same mistake again the following month. I'm still trying to figure it out myself. I don't have a formula. I still make mistakes. I still regret helping people. No, there's no formula. No, I still make mistakes. Too many mistakes. I still regret helping others. Trust me. Some of you do not deserve it at all. I keep on telling myself, never ever again. And here I go again. I still help. So one of these days, I will just say, I'm fed up with this, and the hell with you. Okay, that's my formula. Yeah, you never know when I change my mind. Like when this woman thinks I can help her get the Western Bliss Pure Land. Oh, poor woman. See, the left home, the nuns, they don't understand. We men only make promises. We never intend to keep them, right, Tex? Huh?
Selectively. Selectively. Kim Địa tức dễ sợ, đồ đẻo. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Probably more like the third week, the third Saturday of the month. Chắc là cái ngày thứ bảy, thứ ba mỗi tháng. Just pick one. And the next temple, second Saturday. Next temple, first Saturday. Next temple, fourth Saturday. I don't know. No formula. Okay? All right. Any other questions? No guarantee. Phải cần hỏi nữa. Tôi vẫn chưa hiểu này. Tôi chưa biết. Tôi cứ chọn trật hoài. Chọn sao nó cắn bên hoài. Mình chọn giúp nó xong nó cắn mình. Nó cắn sau lưng mình đó. Cắn hoài à. Tôi mỗi lần cắn thì tôi tức dễ sợ. Tôi về tôi chửi. Tôi nói trời, cái đồ vô ơn bạc nghĩa. Không bao giờ giúp nữa hết. Tôi chỉ giúp như vậy đó. Giúp một lần thôi. Lần sau không giúp nữa. Lần sau không giúp nữa. Tôi có người đệ tử mà tôi giúp tôi dạy mấy năm trời, xong rồi nó cắn lưng tôi tức quá, tôi đuổi nó ra. Tôi treo giò nó 7 năm. 7 năm xong rồi tôi đổi ý, tôi nói thôi 7 năm lâu quá, hành hạ lâu quá, tội nghiệp nó. Thôi tôi nói một nửa là lỗi của tôi, tại vì tôi dạy nó trật. Hồi trước tôi không dám dạy nó, tại sợ dạy nó thẳng thắn quá, nó bỏ mình đi, không có đệ tử. Hồi đó tới ít người học trò lắm. Có một hai đứa, mà một đứa nó bỏ đi một cái thì nó phiền dễ sợ, không còn chúng còn bấy nhiêu nữa. Thành mình không dám dạy nó, mình dạy nhẹ thôi. Không phải có như bây giờ đông quá nè, tôi thấy 2 người tới là tôi thấy đông quá. Đuổi bớt. Chứ còn mệt quá, dạy mệt quá đi. Thành ra tôi mới biết là hồi trước là tôi có cái lỗi là tôi không được thẳng thắn, tôi dạy mà không dám dạy nặng tay. Thành ra nó tưởng là mình cầu cạnh nó, thành nó phản, lúc nó phản mình tôi giận, tôi mới chặt giò nó. Tôi nói 7 năm rồi mày không ngóc đầu cũng được nữa, không được thấy pháp, không được đi đâu hết. Sau tôi mới để ý, tôi mới đổi ý, tôi nói là mình hơi cái là hơi cái là lỗi một nửa của tôi. Tôi mới tha thứ nó. Tháng 2 là đúng 3 năm rưỡi. Tha thứ nó. Bây giờ nó bắt đầu học pháp lại được. 3 năm rưỡi vừa rồi đó, nó ngóc đầu không nổi. Không ai dạy nữa, không ai dám dạy nữa. Okay. And yes. Yes. Mm-hmm. Yeah. No one can guarantee that. Yeah. Yeah. It's in my Medicine Master Sutra as well. That story. You don't guarantee. You don't guarantee. Except when there is enough money involved, then it's a different thing. I haven't said how much money yet. It's a moving target. Okay. Thành ra
ra cái vị không biết đó, cái pháp mà bị trừng phạt nặng dễ sợ lắm, là bị tối tăm u mê 3 năm rưỡi. Cái cô này cô có khả năng dễ sợ lắm. Dạy cô là cô có khả năng, rất có khả năng. Lỡ theo tụi tà đạo thôi, thành cái tạp khí nó nhiều quá, nó nặng quá. Mà sao? Chứ sao tôi khó? Cô nghĩ chẳng hạn như là cái cô Diệu Nga cô khôn lắm. Bởi cái cô tôi phục cô lắm, tôi nể cô lắm, tôi mới đi. Sao là thì ra tôi để khoảng những 3 tháng tôi mới đi. Tại cô thành tâm mà tôi mới đi sớm như vậy. Biết cô khôn lắm. Khi mà cô biết mình cái chuyện gia đình người ta mà mình đọa súc sanh rồi á, ok, thì cô mới nói là vậy kia, nói bây giờ để con tới, con xin cầu thầy giúp một tay. Cô nói không được, nói điện thoại. Lái đi xuống Los Angeles mà cầu thầy đi. Họ lái xe tới, ngày hôm nay tôi mới nhận cái từ chuyện chơi hả? Từ chuyện khơi với tôi hả? Chẳng như cái ông nha sĩ kia kìa, ông giới thiệu cái người bạn ông tới đó, ok. Tại vì ông tôi mới nhận, chứ còn giới thiệu người tới chưa chắc tôi nhận, đừng có giỡn đâu. Tại ông cái tâm này ông muốn giúp cái người kia, ông này ông thành tâm giúp người ta, tôi đáp ứng cái thành tâm người ta thôi. Tôi chọn người như vậy đâu có dài vậy. Hơi sức đầu mới kiếm thì đi tới Vạn Mật Thành đi tới chùa khác đi. Thiếu gì chùa? Tội gì tới mình chùa nhỏ mình làm cái gì? Làm phiền tôi làm cái gì? Thiếu như người khác. Người ta nổi tiếng, người ta tài ba hơn nhiều. Cô chỉ mà họ không gửi cho cô là cô chết. Đúng không? Họ phải gửi cho cô chứ. Cô chỉ sẽ bậy. Họ nói chỉ tôi làm phiền tôi không à, là chết. Là cô đọa thêm nữa. Sợ, bây giờ ngồi sợ, ngồi run cầm cập. Thầy phải cam đoan con mới dám giới thiệu được. Có thể hại, đúng, nó chắc chắn có thể hại. Okay, she's worried about it. Now she's totally confused. She says, so I refer to, so people ask me for rebirth help, I refer to CTTB or the other temples. I say, yeah, you do that, that's fine. But if the other temples and the other places do not take on, assume responsibility for the consequences for you, that's your problem too. So she's confused now. She doesn't know what to do. I said, she's still waiting for some kind of guarantee so that she's safe to do whatever she does. Oh well, I don't know. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, I have a lot of questions today. Yes. No commitment. It's no commitment whatsoever. There's no need to be my disciple. I usually refer people to other temples to become other people's disciples. I usually accept people as disciples because of their sincerity. That's my criteria. It's people's sincerity that interests me.
I don't expect anything from you. I don't expect you to succeed. I don't expect you to excel at my Dharma. But if you sincerely want to learn the Dharma, then I will accept you. Okay? No guarantee. If I cannot give you any guarantee, I cannot expect you to succeed either. It works both ways. Okay? All right. Any other questions? Câu hỏi là cái điều kiện mà nhận làm đệ tử là sao? Tôi nhận làm đệ tử là sao? Tôi nói có cần hứa tôi cái gì không? Tôi nói tôi không có đòi hỏi cái gì hết đó. Hoàn toàn tôi đòi hỏi với người đệ tử tôi hết đó. Cái tôi mà cái tiêu chuẩn tôi chọn người làm đệ tử là tại vì người ta có cái thành tâm muốn học cái pháp, người ta thành tâm muốn học hỏi Phật pháp, thì tôi thấy có sự thành tâm, thật sự thành tâm tôi giúp. Chứ còn nếu như tôi không dám hứa cái gì hết, làm sao tôi có thể bắt cái gì hứa với tôi là phải thành công hoặc là phải làm này phải làm nọ được. Tôi mới làm chuyện đó. Thường thường tôi khuyên là đi gặp mấy người khác, mấy thầy khác, tại ta có đạo cao đức trọng hơn, mà gặp mấy người đó là tốt. Còn đi quy với tôi làm cái gì? Tôi là con nít còn hôi sữa mà biết gì đâu. Yes, sao cô Phước Thư có gì nữa? Shy. Someone asked her if Master Srihara passed away, and how could he possibly transmit me his Dharma? So her answer is that it's like the analogy of Vasubandhu Bodhisattva. The Maitreya Bodhisattva wasn't around, and yet he used his spiritual powers to transmit him the consciousness school doctrine. That's how Vasubandhu became a consciousness only patriarch. And my answer is wrong. He should have answered, I don't know. Cái đó là cô mạo muội, cái đó là thiếu cái trí huệ. Cô phải thẳng thắn cô nói tôi không biết. Mình không biết thì mình nói mình không biết. Khi nào mình trả lời không biết rồi, người ta hỏi tiếp, người ta khôn, người ta hỏi tiếp, vậy cô nghĩ sao? Thì cô có quyền trả lời. Đừng gom lại với nhau cùng một lúc như vậy, nó thiếu cái sáng suốt. My answer, if I were her, is I don't know. Because she does really know. You tell her, I don't know. You don't know, you say you don't know. If the other person is smart, he or she might have said, what do you think then? Then you can offer your opinion. Okay? So what's her opinion? Nếu ta hỏi ý kiến mình sao? Thì mình trả lời như vậy này. Mình nói, what's your answer? You tell, how do I know Master Shen Hoa state? How do I know Master Yung Hoa state? How can I comment about them? Trả lời sao? Làm sao tôi biết cái cảnh giới của ông Tiên Hóa, của Ngài Tiên Hóa? Sao tôi biết cảnh giới của thầy Vĩnh Hóa được mà tôi đoán được? Đoán vô ích.
Mình nói mình biết thôi là đủ rồi. Muốn tới hỏi thầy đi. Hỏi tôi làm gì? Sao tôi biết được? Hỏi gì mà tôi trả lời chứ còn hỏi chứ tôi trả lời không được, khó sao tôi trả lời được. Okay? You have to be careful. No need to interpret. You don't know, you say you don't know. Period. What's the big deal? We don't know everything. Yes. Next question. You ask him. Why do you ask me? Who says he's transmitted anything to me? Who says? Whose implication? What did I say exactly? Yes? Pretty good listener. Do you think a bodhisattva needs a flesh body to teach someone? Is that it? No, he's no bodhisattva. Quý vị nghĩ chứ coi. Người Bồ Tát phải cần cái nhục thân mới dạy mình được hả? Vậy đâu phải là Bồ Tát đâu. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Thế chuyện tôi nói là chuyện tôi nói, tin không tin là chuyện của họ, mình đâu cần biết, tôi đâu cần họ tin đâu. Ai tin thì lái xe xuống đây, ai không tin thì ở trên kia. Tôi làm ơn cho họ đâu có làm ơn cho tôi đâu. Phải không con ơn? Tôi làm ơn cho họ mà mình đứng mà tới mình tụng người ta, mình giúp người ta xong rồi mình nói bọn nhỏ cho biết với nhau thôi. Mình muốn nói người ta biết, tại mình muốn đụng chạm cái chùa khác, mình nói là họ đang đòi nơi á, mình phải bỏ thì giờ mình đứng là mình giúp người ta, thay vì mình đi vui chơi mình tới mình hy sinh cái bài thuyết pháp của thầy Hằng Thật, cái kinh Hoa Nghiêm, mình hy sinh cái đó đi, mình để giúp người ta, mình chịu cái thiệt thòi mình giúp người ta như vậy đó. Đó biết là chuyện người ta, cái đó không phải chuyện của mình, không phải chuyện người ta. Ok, đâu có đòi hỏi gì đâu, mình đâu làm ơn giúp người ta, đâu phải là để người ta biết ơn mình đâu, mình chỉ làm cái cần làm mình làm thôi. Tại sao mình phải cần người ta tin mình đang giúp người ta làm cái gì? Sao mình bần tiền dữ vậy? Thiệt ra mình giúp để muốn người ta biết mình giúp người ta hả? Mình nói người ta biết như vậy, người ta tin thì là chuyện người ta, đâu ăn nhầm gì tới mình đâu. Nói tới bọn nhỏ mắt đường cho mà nghe mà không tin thì ráng mà chịu, chứ đâu phải lỗi của tôi đâu. Tôi thử thách ngay lập tức chứ, tôi nói mà không tin phải lái xe xuống đây tôi mới giúp, cho đừng có tưởng bở. Mình đâu có nợ đâu, còn Ngân đồng ý không? Mình lúc đó mình đã giúp ngay lúc đó rồi, mình không đòi hỏi giúp đó, mình bỏ mình đi thôi. Dạ xong mình chuyện mình xong rồi. Rồi xong tại cái cô này cô kẹt, tại cô kẹt với cô là cô muốn nghe thầy Hằng Thật nghe giảng kinh Hoa Nghiêm. Nên tôi phải dặn nghĩa cho cô biết tại sao mình phải bỏ cái bủa đó, là mình đang hy sinh cuộc đời của mình để mình giúp người ta, mình tốn nửa tiếng đồng hồ giúp người ta.
Rồi họ mới đồn nhau, rồi thằng Lượng này họ mới nói nhau, phải nói cho họ chùa họ biết là tại vì người ta đang đọa để giúp đỡ người ta. Đó tại thằng Lượng phát tâm người ta, muốn giúp người ta. Thì ngày hôm sau tôi mới dùng cái phát tâm của thằng Lượng, tôi mới giảng cho đại chúng biết là có người bị đọa. Tôi không nói ai hết đó. Tại con người ta phát tâm rồi, tôi hưởng ứng cái phát tâm đó, hiểu chưa? Cái pháp nó như vậy đâu phải chuyện khơi khơi. Cái vị tưởng tôi nói khơi khơi để mà bô bô nói để mà nói là mình biết hơn người ta, hay là mình cái gì hay ho của mình. Đâu có đâu. Nó có nhân duyên tôi mới nói nhé. Tại vì con người muốn giúp người ta rồi. Hiểu chưa? Chứ còn nếu như mà bữa đó mà cái cô Phước Tư nào mà cô không đòi đi mà gặp thầy Hằng Thật để nghe thầy Hằng Thật giảng Kinh Hoa Nghiêm, tôi đâu có thèm nói chuyện đó đâu. Tại tôi bị kẹt, tôi bị nợ cô này, tôi hứa tôi sẽ dẫn cô này đi nghe thầy Hằng Thật giảng Kinh Hoa Nghiêm, mà phải ở đó nửa tiếng đồng hồ để giúp cái bà kia, bà đang đọa, phải giúp cho bà. Thì làm sao một cái thì hết giờ rồi. Phải giảng nghĩa cô biết tại sao mình phải hy sinh như vậy chứ. Ok, đó là một chuyện thôi. Xong cái cô Hồng Lượng, cái bà kia là bà tầm bậy. Bà mở miệng, bà nói thôi phải nói cho bà ni sư biết. Cái sư bà kia biết. Để sư bà đang làm cái pháp 49 ngày người ta. Chuyện gì xảy ra? Sư bà sức mới đụng, tại vì cái đó là lợi tức của sư bà. Thấy chưa? Tại họ xuống ngày hôm nay là tại vì họ né, họ đi sau lưng sư bà chạy tới đây cầu cứu. Nhân duyên nó rõ ràng lắm, mà đâu có dành ai đâu. You don't understand the subtleties of the Dharma here. It's very important you understand this. Okay, when we went there, we recited. We stayed half an hour overboard to recite to help the deceased because the deceased was falling. I realized the deceased is falling, and the family is sincere and they're respectful, and the abbess wanted us to sort of put on a good show for her. Now that is superficial, so I turned that into a sincere gesture. So I see people falling, so we decide to stay there for half an hour to help that person and not telling anyone about it. Okay, so we did that for half an hour, and what intrigued me is that my whole crew, they never questioned it. We were supposed to be in and out, and yet we stayed there for half an hour total to recite, to help them out. So when we left after half an hour later, we were supposed to be leaving for Berkeley, which is an hour away. It was too late. We'd be disruptive to the lecture, so we had to cancel our trip. Now, before stopping by the funeral home, Venerable Phước Từ there said, "I'd like to go tonight to go see Venerable Heng Shuo lecture on the Flower Adornment Sutra." So I said, "Yeah, we go. Don't worry. We stop in. We go immediately after that." By the time we left that place, it's too late. So I had to explain to Phước Từ. I said, give him a reason why we were late. I said, we sacrificed ourselves. We sacrificed half an hour, and which prevented us from going to attend the lecture because we had to help someone. I saw someone falling. We could not possibly walk away without trying to do something. Okay? So I owe to Venerable Phước to explain to her why we were late. That's all. And then one thing led to another. Heng Liang, with her big mouth, says, I better tell my buddy, the abbess of the Anlat temple, that her protege is falling. Okay? So based on that desire to help, that's when I said, okay, this Dharma here is meant to help that temple. So that following day, I brought up, I didn't mention anyone in particular, but they got the understanding. They understood it was that group, that particular person. I said, in general, we stopped by a place, I saw someone falling into the animal realm, so we had to decide, and I'm not sure we could do much help. Okay? And so, you see, there's a reason why I speak Dharma, because I'm responding to your conditions. That's all. If no one wants to help, there's nothing for me to talk about.
right. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? All right. Well, we stop here today then. Yeah. Okay, thanks. Thank you for your patience. I hope you learned something today. Hy vọng quý vị học được một tí gì ngày hôm nay. Uh-oh, nothing. Yeah, just... No, don't roll the screen yet. We need to do the transference. Where is that thing? Thank you. Okay, let's do the transference. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when retribution body is done, be all born a land of utmost bliss.